Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh tằm khoai mì nha, một món bánh dân dã của miền Tây. Nói đến khoai mì thì các bạn liền nghĩ ngay đến cái độ béo bùi cùng với cái vị ngon ngọt thơm nè. Làm thì nhanh gọn lẹ nữa. Bánh thì dẻo dẻo mềm mềm rất là hấp dẫn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem cách làm nha. Ở đây mình có 1 ký khoai mì. Khoai mì này thì các bạn sẽ gọt hết cái phần vỏ mình bỏ đi, rồi cái mình ngâm ở trong nước khoảng nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ cho nó ra chất mũ. Phần khoai đã sơ chế xong, bây giờ các bạn sẽ chẻ nó ra khúc nhỏ nhỏ, rồi cái mình lấy cái cọng chỉ sơ ở giữa này bỏ đi nha. Nếu mà mài thì các bạn để nguyên củ, cái mình dùng cái bàn mài ra từ từ. Còn ở đây là mình xay bằng cối, cho nên là mình sẽ cắt nhỏ nhỏ ra. Mài thì nó cũng được mà nó hơi lâu á. Cắt nhỏ nhỏ để mình xay cho nó dễ. Khoai này mình mua cái loại khoai mì màu vàng á, thì mình làm lên cái món nó sẽ được một màu vàng tự nhiên nè. Làm xong rồi thì cho vào trong cối sinh tố, mình sẽ xay. Để xay cho nó dễ hơn thì các bạn cho vào chút xíu nước ha, xay cho nó mịn, xong một chút mình rây nó lại. Xay chút xíu là nó mịn nè, tại vì có nước á, nó dễ xay lắm. Phần khoai mì mình xay xong rồi cho vào cái túi vải. Các bạn sẽ vắt cho nó khô nước. Cái phần khoai này là một chút nữa mình sẽ dùng ha. Còn cái thau nước kế bên thì mình để nửa tiếng nha, cho đến 1 tiếng đồng hồ cho nó lắng tinh bột ở bên dưới xuống, rồi một chút nữa mình sẽ lấy cái tinh bột mình trộn vào trong khoai mì. Tiếp theo mình có lá dứa xay ra. Rồi cái lọc lấy cái nước lá dứa, phần này còn dư thì cho vào ngăn mát tủ lạnh mình dùng từ từ. Lá cẩm cũng vậy luôn, mình nấu sôi khoảng 5 phút để thu được cái màu đẹp, xong rồi cái để nguội để tủ lạnh ha. Mình làm xong thì mình dùng một ít nước lá cẩm nè, gót ra rồi để đây cho nó nguội. Bên đây cũng là một ít nước lá dứa nữa nè, lá dứa thì nó thơm. 50g bột mì đa dụng, chút xíu muối, 50g bột năng hay là tinh bột của khoai mì và 150g đường. Do cái màu lá dứa nó nhạt cho nên mình thêm chút xíu màu thực phẩm, trộn đều lên để giữ được cái màu đẹp, còn không thích thì các bạn bỏ qua. Cái nước khoai mì mình để cho nó lắng nửa tiếng. Bây giờ sẽ chắc bỏ cái lớp nước này đi ha. Ở bên dưới là tinh bột nè, các bạn nhìn thấy tinh bột nó trắng tinh luôn á. Mình sẽ cho hết toàn bộ cái phần khoai mì vô trong cái thau tinh bột. Rồi các bạn trộn cho nó thật là đều lên ha. Bột này chính là cái bột năng mà người ta làm ra, nó sấy khô lên á. Trộn đều lên. Rồi mình sẽ cho bột mì đa dụng nè, hay là bột mì cũng được. Bột năng. Bột mì thì giúp cho cái sợi khoai nó mềm dẻo, nó ít có bị dai nhiều á. Đường thì tùy chỉnh nha, lượng đường này mình thấy đậm đà ngon á. Rồi trộn đều tất cả lên. Làm bánh thì các bạn phải dằn chút muối để cái vị ngọt nó đậm đà hơn, còn không có muối là nó bị ngọt mà nó ngọt lạt á, ăn không có ngon. Mình trộn đều xong thì mình thấy cái hỗn hợp của mình nó mịn dẻo vậy nè. Nếu mà trong cái lúc trộn các bạn thấy có hơi khô á, thì mình cho thêm chút xíu nước cốt dừa hoặc là sữa tươi vô. Rồi mình chia làm 3 phần để mình cho 3 màu. Màu đầu tiên là mình sẽ dùng sữa tươi, hoặc là các bạn dùng nước cốt dừa nha. Cho vô từ từ thôi. Cái mình trộn đều lên cho cái hỗn hợp của mình nó có dạng hơi lõn lõn ra. Đừng có cho nhiều quá nó cũng mềm không ngon á. Rồi 1 phần cái màu tự nhiên của màu vàng khoai mì. 2 phần còn lại thì mình dùng lá dứa và lá cẩm nè. Mình cũng cho vô từ từ, cái mình trộn đều lên để hai màu nó thấm đều vô. Làm xong rồi lót ở bên dưới miếng lá chuối, quét sơn lớp dầu để chống dính. Lần lượt các bạn sẽ cho hết 3 phần khoai mì vô ha. Cái phần khoai này làm xong thì mình thấy nó cái dạng hơi lõn lõn vậy nè, nó mịn. Các bạn đừng có làm khô quá là chút nữa mình hấp ra cái bánh của mình nó dễ bị cứng lắm. Nó phải ẩm ướt ướt vậy đó. Và mình có
Và mình có cho thêm bột mì vô á, cho nên là không có sợ bị dai nhách đâu. Nó dai nhưng mà nó dai mềm, có cái độ dẻo dẻo. Dàn cho nó thật là mỏng luôn, phủ đều hết. Mình dàn càng mỏng chút chín á, cái mình cắt sợi ra, cái sợi của mình nó nhỏ, ăn á, nó không có bị ngán. Xong rồi nè, bây giờ sẽ đem đi hấp nha. Phần khoai này thì mình hấp 15 phút là nó chín nè. Sau 15 phút á, thì bây giờ các bạn tắt bếp luôn. Mình dàn mỏng á, thì nó nhanh chín lắm. Cái lớp khoai mì nó trong veo này ha, màu sắc cũng bắt mắt nữa. Rồi sẽ lấy nó ra, chờ cho nó nguội bớt một chút. Bên đây mình có dừa, mình hấp 5 phút nha, cho phần dừa này nó chín, trộn vào trong khoai nó không có bị hôi. Sau khi khoai đã nguội, bây giờ các bạn sẽ cắt sợi ra. Nếu mà không có cái dao bằng nhựa thì các bạn dùng cây dao, cái mình thoa chút dầu ăn, hoặc là mình bọc bằng cái bọc á, cho nó chống dính, cắt nó sẽ láng hơn. Màu lá cẩm nè, màu lá cẩm rất là đậm luôn. Mình cắt xong rồi, đây là màu vàng tự nhiên từ khoai, cùng với màu xanh lá dứa, màu đỏ của lá cẩm. Trộn thêm dừa, dừa này là dừa gám á, dừa gám thì ăn nó không có bị sảm, còn dừa khô thì ăn nó sẽ hơi sảm một chút. Thì mình cho chút mè rang lên, rồi cái trộn đều tất cả lên nha, cho dừa nó phủ đều vào trong từng cái sợi khoai mì, thì mình ăn nó béo ngon và nó giòn giòn nữa, và cũng giúp cho khoai của mình nó không có bị dính chùm vào nhau. Cái độ ngọt mình cho vào trong khoai nó vừa ăn rồi, cho nên là mình ăn vậy là được rồi ha. Còn nếu mà các bạn thích nó ngọt đậm đà hơn thì mình có thể kết hợp chung với đường, muối mè và đậu phộng rang nữa. Một món bánh dân dã, có thêm dừa nạo nữa nè, ăn ngon lắm, mà mình thấy dễ làm ha, không có gì khó hết trơn. Với cái cách pha bột của mình bảo đảm các bạn ăn sẽ bị nghiện luôn, vì nó có cái độ dẻo dẻo mềm mềm dai dai nè, chứ không có bị quá dai. Và để nguội á, mình cũng thấy nó mềm dẻo chứ nó không có bị màu quá cứng đâu, nên là ăn nó ngon. Kết hợp với 3 màu sắc nhìn rất là bắt mắt luôn. Bây giờ thì mời các bạn cùng thử nha. Bánh tằm khoai mì ngon lắm các bạn, ngọt béo béo của dừa nữa, thơm thoang thoảng cái mùi của lá dứa. Màu sắc thì mình thấy bắt mắt thì mình ăn nó cũng ngon miệng. Món bánh dân dã nhanh và dễ luôn. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì bấm vào đăng ký để cập nhật các video mỗi ngày, xem kênh hoàn toàn miễn phí, ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.